Nấm chiên dùng tinh bột hay bột mì? Nhiều người nhầm rồi, nếu không biết, hôm nay hãy cùng tôi làm nhé. Sau khi chiên xong, nấm giòn như bim bim, để lâu cũng sẽ không mềm. Đầu tiên xé nấm thành từng miếng nhỏ, rắc một muỗng muối, trộn đều và ướp trong 8 phút. Sau đó vắt hết nước trong nấm ra, đập một quả trứng gà mái vào bát, cho 2 muỗng tinh bột vào, 1 muỗng bột mì, nửa muỗng bột ngũ vị hương và một chút nước sạch. Khuấy đều thành hình dạng sữa chua này, cho thêm 1 muỗng dầu ăn nữa, như vậy chiên ra sẽ mềm và giòn hơn. Đổ bột vào nấm, cho dầu vào chảo, đợi dầu nóng khoảng 60%. Chia sẻ một món ăn gia đình đơn giản mỗi ngày. Bạn hãy thả một trái tim nhỏ màu đỏ để ủng hộ tôi nhé. Cảm ơn. Chiên ở lửa vừa cho đến khi vàng nâu và giòn thì vớt ra khỏi chảo. Nấm chiên như vậy giòn giòn, còn ngon hơn cả thịt nướng. Người già và trẻ em đều thích. Bạn hãy lưu lại và làm nhé.